And here we see before and after. Hình ảnh trước và sau khi điều trị. And one thing that I like to do in this kind of rehabilitation is, you see, the incisional edge of the teeth are in a round way, like the lower lip. Here it's very straight. You see the difference? This is a more beautiful smile. Thì một trong những cái thầy rất thích ở ca này đấy là chúng ta điều chỉnh được cái rìa cắn của vùng răng cửa. Mọi người nhìn xem rìa cắn vùng răng cửa sau khi điều trị sẽ tạo thành một cái vòng cung tựa theo cái phần rìa điều khiển môi dưới. Nó khác hẳn so với ở hình ảnh trước và sau. Bệnh nhân vào đây là một nụ cười đẹp hơn của bệnh nhân. Well, when there is not enough bone, what we did before is bone grafts. But bone grafts, it's not a good solution because it's a heavy surgery for the patient. The cost is higher, and we know that the results are not always good because of bone resorption. Thì trong trường hợp mà bệnh nhân không có đủ xương cắm nhịp đen thì thông thường chúng ta sẽ phải ghép xương trước khi cắm ghép. Nhưng mà đây là một phẫu thuật tương đối nặng nề, bệnh nhân chi phí thì rất cao và cái khả năng thành công không phải là tốt, và bệnh nhân thì cái khả năng về khó chịu bệnh nhân cũng rất là nhiều. And the traditional way of doing this kind of rehabilitation is what I call parallel implants, when we do 6 to 8 implants. I learned that way. When I learned implantology, I learned that we must do 6 or 8 implants all parallel. Thì một trong những cái giải pháp cũ để chúng ta phục hồi lại cho những bệnh nhân này mất răng hàm hàm, để chúng ta sẽ cắm từ 6 đến 8 cây một len và cắm song song với nhau. Thì thầy cũng đã được học về giải pháp này và thầy đã từng làm giải pháp này rồi. But this is a problem because on the posterior zones, if we don't have bone, we have to do sinus grafting. Nhưng mà đây cũng không phải là một giải pháp hay, bởi vì trong những vùng đằng sau khi mà không có đủ xương thì chúng ta sẽ phải nâng xoang và ghép xương. And if we do grafting, we can't do immediate loading. We can't give teeth in the same day. Thì mà khi chúng ta ghép xương thì chúng ta sẽ không thể làm được phục hồi tức thì và không thể làm cho bệnh nhân chịu đựng tức thì ngay trong ngày hôm đấy. So the four-load is a nice technique because with this technique we have fixed restoration with immediate function, with a high success rate. We eliminate grafting, and this is a simple surgical protocol. Thì cái ưu điểm của hệ thống four load này thì chúng ta sẽ có một cái hàm cố định với thẩm mỹ rất là tốt, và chức năng thì được tái lớp một cách tức thì và tỷ lệ thành công rất là cao, lên đến 98% đối với hàm dưới. Hàm trên thì cũng 98%, và chúng ta loại bỏ được cái việc chúng ta ghép xương, và quy trình điều trị tương đối đơn giản. So if we think what must be the main objectives of a full mouth implant rehabilitation, we think that the main thing is avoid bone graft. Thì trong những cái nội dung chính và ưu điểm của cái hệ thống four load này, đầu tiên là chúng ta tránh được cái việc chúng ta ghép xương. We want a high success rate because we don't want problems in the clinic. Và chúng ta sẽ có cái tỷ lệ thành công cao hơn vì chúng ta không muốn có những vấn đề ở phòng khám. Giving natural aesthetic and function to the patient. Chúng ta sẽ đưa lại thẩm mỹ và chức năng tự nhiên cho bệnh nhân. With simplified maintenance, a treatment that the patient can clean easily. Và chúng ta sẽ quản lý và cái duy trì của chúng ta sẽ đơn giản hơn khi bệnh nhân vệ sinh cái hàm. Immediate loading is nice because people want fast treatments and teeth in the same day. Và cái trị liệu tức thì rất là hay vì các bệnh nhân đều mong muốn có cái răng và đai nhai trong một ngày. And less expensive and easy surgical protocol, so most people can do the treatment. Và cái điều trị này nó sẽ rẻ tiền hơn, ít đắt đỏ hơn, và cái quy trình điều trị cũng đơn giản hơn, nên rất nhiều người có thể làm được cái quy trình này. So this is the four load. These are the characteristics of four load. Và đấy là những cái điểm chính của cái hệ thống four load này. But I always say that four load is not place for implants. Four load is not place for implants. This is not four load. I don't know what the name of this. This is strange for implants.
Nhưng mà thầy luôn nói là follow không phải chỉ là cắm 4 implant là được gọi follow đâu. Giả dụ như hàm trên kia cắm 4 implant kia thì thầy chả biết đây là cái kiểu gì này, nó rất là lạ. So please never say that for load is placed for in. Vì vậy mọi người đừng có nói follow với là cắm 4 implant. Sometimes in these cases we can do nothing and we must take the implants out and do everything again. Và với những trường hợp như thầy vừa chỉ cái trường hợp ở trên kia thì đôi khi chúng ta chả thể làm gì được, chúng ta phải tháo bỏ 4 implant và làm lại. This is not a for load too. Và đây cũng không phải hệ thống follow. We can say that is a rehabilitation on 4 implants, not a for load. Chúng ta có thể nói đây là hệ thống mà tái phục hồi chức năng dựa trên 4 implant chứ không phải là follow. And this is not a for load too. Và đây cũng không phải follow. And we can see errors. For example, in the mandible, the implants are too close. So this is a big cantilever. Even in the right side, it broke. Thì ở đây thậm chí cái hệ thống này cũng không phải hệ thống follow, và ở với hàm dưới chúng ta có thể thấy một cái lỗi là 4 cái implant được cái quá sát nhau. Vì vậy cái cầu nhịp với đằng sau, nhịp với đằng sau nó quá dài, và thậm chí ở bên phải nó bị gãy rồi, không còn ở trên cái X-quang nữa. And in the maxilla, these implants are too distal, so there are a lot of teeth that it's not needed. That's why the dentist had to do this big cantilever to compensate the upper. But this is not good. Và với hàm trên thì 2 cây implant đằng sau thì cắm quá ra sau. Chính vì thế là làm được phải làm rất là nhiều răng mà không cần thiết với hàm trên, mà hàm dưới lại phải làm cái cầu với để ăn nhai được tiếp xúc được với hàm trên. And this is the kind of complications that we see sometimes. It's fracture of structures, or the screws, or prosthesis that unscrew. Thì ở đây một trong những cái biến chứng chúng ta sẽ có thể gặp đấy, chúng ta bị gãy cái phục hình này, chúng ta bị gãy cái vít và gãy cả vít abdomen. So with the foreload, we have a better distribution of the implants, and it's better, and we reduce biological and biomechanical complications. Và cái hệ thống follow này là hệ thống nó rất tốt, giúp chúng ta giảm được thiểu được cái biến chứng về cái sinh học cũng như về cái phục hình cơ học. And this is not an all-on 20. Thì đây cũng không phải là hệ thống follow mà quá nhiều implant. We don't need a lot of implants. Chúng ta không cần nhiều quá nhiều implant như thế này. And I know, do you know what I call this? I call earrings. Và hai bên thì gọi là hai cái thiên tai chứ không phải implant. Okay, let's see what is foreload. Và bây giờ chúng ta xem hệ thống follow là gì. So again, what are the main principles? For implants, avoid implants in posterior bone. Why? Because in posterior bone, when in posterior regions, it's where we often found less bone and bone with poor quality. Thì follow cái đại cương về follow này là gì? Đấy là chúng ta sẽ cắm chỉ 4 implant để phục hồi lại, và chúng ta sẽ cắm tránh cái việc cắm implant vùng đằng sau, bởi vì vùng đằng sau thường là vùng tiêu xương rất là nhiều, không có đủ xương để cắm. So we have 2 anterior parallel implants straight and 2 posterior implants with a 45 degrees. Và chúng ta hệ thống này sẽ có 2 implant đằng trước là cắm thẳng và song song với nhau, và 2 implant đằng sau là sẽ cắm chết một góc 45 độ. We use this guide. This is a guide from Biotech. It's a very good guide. And this is the same guide for all patients. It's adjustable and we can use it with all patients. Và đây là một cái gai mà công ty Biotech cung cấp. Cái gai này có thể sử dụng với tất cả bệnh nhân và nó rất là mềm dẻo, và có thể dùng cho với tất cả các bệnh nhân chúng ta đang theo phẫu thuật. With this distribution of implants, we avoid cantilevers, so we can do immediate function. Và trong hệ thống này chúng ta sẽ làm giảm thiểu cái nhịp với ra đằng sau, và nên vì vậy chúng ta có thể cho bệnh nhân trị liệu tức thì. So we can give an open bridge at the day of the surgery. Và chúng ta có thể cho bệnh nhân được một cái cầu răng bằng toàn bộ bằng nhựa vào trong cái ngày mà bệnh nhân phẫu thuật. And this technique can also be made without flaps. Và cái hệ thống này có thể ứng dụng cái protocol là không cần vải. So advantages: no bone grafts. That is good. It's good that we can avoid bone graft because
It's not good for the patient. It's a heavy surgery. It's more expensive, and we can't do immediate loading. So no bone graft. In my practice, I'm a surgeon, but I don't do bone graft. I don't do one bone graft in an entire year. I don't do bone grafts, okay? Thì một ưu điểm của hệ thống follow này là chúng phải nhắc lại, đấy chính là việc chúng ta tránh được cái việc chúng ta ghép xương thì đây là một phẫu thuật nặng nề cho bệnh nhân, và thầy nói là thầy là hành nghề ở trong cái phòng khám của thầy thì trong một năm nay thì thầy không có ghép xương, là một ca ghép xương nữa. So immediate function we did in the same day. When I do a surgery at 9 in the morning, I give the patient the fixed teeth at 5 p.m. Và giả dụ và cái này sẽ chịu được tức thì cho bệnh nhân thì giả dụ thầy phẫu thuật vào lúc 9 giờ sáng thì vào 5 giờ chiều bệnh nhân đã có một hàm để ăn nhai. And we can give a low cost acrylic bridge with good aesthetic and function. Và chúng ta có thể cho bệnh nhân được một cái cầu bằng nhựa với cái thẩm mỹ tốt và chức năng. And with this distribution of implants, we have the implants in the anterior zone. And the anterior zone is where we have better bone. Và những cái vùng nào ở trước cái các trên bên đây được tựa trên cái xương của mình trước, xương của mình trước được có cái chất lượng xương tốt. When we talk about total rehabilitation, there is always the question about how many implants do I need to do this kind of rehabilitation? Do I need 6, 5, or 4 is enough? Thì đây là một câu hỏi rất nhiều nhà lâm sàng mà hay đặt ra đấy, chúng ta sẽ cắm bao nhiêu implant để có thể tải được cho bệnh nhân, chúng ta cần cắm 6 cây, 5 cây hay là chỉ cần 4 cây implant thôi. These 3 cases are mine, and before I do 6 and 5 implants. But 6 or 5 implants between mental foramen. So I do 6 implants and I have a big cantilever. I do 5 implants, big cantilever. I do 4 implants and no cantilever. Ở đây cả 3 ca này là bệnh nhân của thầy. Khi thầy làm cắm 6 cây hay 5 cây thì đều có cái nhịp với rất là dài. Nhưng mà khi thầy cắm 4 cây cái nhịp với nó cắm đi rất là nhiều. And this is a very nice paper from Professor Brandmark that I think everybody knows, Professor Brandmark. This is a very nice study. Đây là một cái nghiên cứu rất là một cái bài báo rất nổi tiếng của Dr. Brandmark, ai cũng biết Dr. Brandmark rồi. So Dr. Brandmark did a lot of full cases, and he used sometimes 4 implants and sometimes 6 implants. Thì Dr. Brandmark đã làm rất nhiều ca phục hồi chức năng toàn hàm, và Dr. Brandmark đã cắm trên những ca này có ca cắm 6 cây, có ca cắm 4 cây. And 10 years later, he went to see what happened to the patients. And 10 years later, he saw that it was the same. The success rate was the same for 4 implants and for 6 implants. Và đã nghiên cứu trong vòng 10 năm thì so sánh giữa cái kết quả thành công khi mà chúng ta cắm 6 implant hay 4 implant thì kết quả thành công là đều giống như nhau. Theo cái tỷ lệ thành công khi chúng ta cắm 6 hay 4 là y hệt. So he said that it's not important to put a lot of implants. Thì đây là cái kết luận đưa ra là nó không quan trọng về cái số lượng implant chúng ta cắm là 4 hay là 6. And here you see why I don't like a lot of implants. Because if you put a lot of implants, they are too close, and now we know that when we put too close the implants, the bone resorption, there is a bone resorption. Because the bone needs space. Và khi chúng ta cắm quá nhiều implant thì sẽ có một hiện tượng xảy ra đấy, vì chúng ta cắm bao sát nhau nên là chúng ta giữa các implant không đủ xương, nên là cái hiện tượng tiêu xương implant như trên hình kia. Và chúng ta phải biết là khi chúng ta cắm implant chúng ta cần có cái khoảng xương xung quanh implant. So the more space between implants, the less bone you lose. Và cái khoảng cách giữa implant càng xa thì cái diện tích xương chúng ta nó sẽ càng ít. So in this case, you see, 6 implants, bone loss, and long cantilever, a big cantilever. This is no good. We have biological and biomechanical problems. Và đây chúng ta sẽ thấy ca này ca cắm 6 cây implant thì ở đây bệnh nhân bị tiêu xương và tụt dậy rất nhiều mà có nhịp với rất là dài. Thì ở trong này bệnh nhân đã gặp một cái biến chứng về sinh học hoặc cả về cơ sinh học. So I have to remove the 2 implants in the middle. Và thầy đã phải tháo 2 implant ở giữa này.
And I put other implant here. Và thầy đặt thêm một cái implant đằng sau. I do the impression, Và thầy lấy dấu. and I did a new prosthesis, provisional. Và thầy làm cái phẫu thuật nặng mới. Look at the quality of the tissue after I remove this implant. Much better quality, much better. Yeah. Mọi người hãy xem cái chất lượng của cái mô hình xung quanh implant sau khi thầy tháo bỏ implant đi thì cái chất lượng của hùng lợi mô hình quanh implant nó được cải thiện rất là nhiều. So let me explain why we must do tilted or angulated implants. Thì thầy sẽ giải thích cho mọi người tại sao chúng ta phải cắm implant nghiêng ở vùng đằng sau. The first paper was from Professor Krekmanov in 2000. Và đây một bài báo nghiên cứu đầu tiên vào năm 2000 của Dr. So Professor Krekmanov was the first to perform and describe this technique of put an implant with inclination. So with this inclination, he have an implant in a more posterior position, and he can do a longer implant. Okay. Thì Dr. Krekmanov đã giới thiệu về cái việc chúng ta cắm implant nghiêng đằng sau. Khi chúng ta cắm implant nghiêng đằng sau thì chúng ta sẽ cắm được cây implant dài hơn và nó cái hướng của nó sẽ ra sau nhiều hơn. And I'm going to show you one thing. Và bây giờ thầy sẽ vẽ cho chỉ cho mọi người xem một thứ. khó. If I have to do a rehabilitation in the maxilla, I have enough bone here, no problem. Giả dụ khi chúng thầy muốn làm một cái phục hồi toàn hàm cho hàm trên thì thầy có hai vị trí làm như vậy trước đây. I have three possibilities. Và một đằng sau thầy có ba cái khả năng có thể xảy ra. Short implant, Một là cắm implant ngắn implant with bone graft, và hai là chúng cắm implant vào cái xương, or inclination of implant. hoặc là chúng ta sẽ cắm nghiêng. So if I inclinate, I have a bigger implant, and the implant comes to this region where the bone is better. Và khi mà thầy cắm implant mà nó theo hướng nhân này thì sẽ được cái chất lượng xương tốt hơn và có thể cắm được cây implant to hơn. And if the bone is better, I have better anchorage of the implant, Và khi mà chất lượng xương tốt hơn thì cây implant nó sẽ vững chắc tốt hơn and I can do immediate loading. và có thể đặt trong đại lực tức thì luôn. So this is the secret of the forward. Và đây là bí mật của cái hệ thống forward này. And you see, 206 implants after 5 years, we have the same survival rate, success rate in the mandible, and the maxilla, better success in angulated than axial. Và đây cái so sánh khi mà chúng ta cắm implant nghiêng và cắm implant thẳng bình thường thì tỷ lệ thành công với hàm dưới là như nhau, với hàm dưới như nhau, còn với hàm trên khi chúng ta cắm implant nghiêng thì tỷ lệ thành công cao hơn là 95% so với việc chúng ta cắm implant song song là 90%. Another study from Carlos Aparicio, who is a dentist from Spain, from Barcelona. Đây một nghiên cứu khác của Dr. Aparicio đến từ Tây Ban Nha. A study after 7 years, Đây nghiên cứu trong vòng 7 năm. and see better success in angulated than axial. Và khi chúng ta cắm implant nghiêng thì tỷ lệ thành công nó And the 95% cao hơn marginal bone loss about 1 millimeter. và cái tỷ lệ tiêu xung quanh của implant là khoảng 1 mm. But this study is with Brandmark implants, Nobel implants, that has external connection. Và đây là hệ thống implant theo Brandmark là có cái kết nối phía bên ngoài. And one advantage of contact implant is that we have conical connection, and when we put the implant under the bone, we don't have resorption.